Xin chào tất cả các bạn. Trong video này thì Uyên sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn về công cụ Content Aware Fill. Thì phiên bản Photoshop từ CS6 trở lên hỗ trợ cho chúng ta một công cụ là Content Aware Fill. Nghĩa là khi mà các bạn muốn xóa, ví dụ như là các bạn muốn xóa cái con cừu này ra khỏi hình ha, chúng ta chỉ việc tạo vùng chọn cho cái con cừu này. Sau đó là các bạn sẽ vào trong menu Edit, chọn Fill, phím tắt là Shift F5. Thì trong cái bảng này các bạn chọn là Content Aware ở đây. Rồi các bạn click OK thì tự động Photoshop nó sẽ tính toán những cái điểm ảnh xung quanh của cái vùng chọn này và nó đắp vào trong phạm vi cái vùng chọn đó cho chúng ta. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là nó tính toán rất là nhanh. Tuy nhiên thì nó vẫn xảy ra một vài cái sự cố, có nghĩa là nó có những cái phạm vi giống như thế này này là nó bị lỗi. Cái phạm vi mà nó bị nhòe như thế này ha là những cái bị lỗi, thì lúc này các bạn sẽ phải sử dụng công cụ Clone Stem để mình đắp lại. Tuy nhiên là Uyên lấy ví dụ, nếu mà chúng ta sử dụng cái hình này nha, mà các bạn muốn xóa hai người bên phải đi, chỉ giữ hai người bên trái không thôi, mà các bạn vẽ một cái vùng chọn cho hai người này. Rồi các bạn nhấn Shift F5 nè, mở bảng Fill ra, chọn Content Aware rồi OK. Thì bạn sẽ thấy là nó cũng xóa đi nhưng mà nó bị lỗi. Bạn thấy không? Nó vẫn bị lỗi, nghĩa là vẫn nhận cái phần chân và cái phần núi đồi đằng sau này nó đắp vào, cho nên là đây gọi là một cái Content Aware bị lỗi. Thì với những phiên bản Photoshop cũ các bạn làm nó sẽ bị lỗi như thế này. Riêng về phiên bản Photoshop mới, phiên bản mà Photoshop CC 2018 mới nhất và phiên bản Photoshop CC 2019 sau này, nghĩa là một cái phiên bản mà cuối cùng của 2018 á, và phiên bản CC 2019 thì họ cung cấp cho chúng ta một cái là cái Content Aware Fill. Bạn thấy ngoài cái Fill Stroke nó có một cái Content Aware Fill ở đây nữa, thì đây là một cái tính năng mới update của Photoshop. Tuy nhiên là Uyên không hiểu tại sao cái bản Photoshop CC 2018 của Uyên nó không có cái tính năng này. Có thể là lúc mà Uyên cài nó chưa phải là phiên bản CC 2018 mới nhất. Cho nên là để hướng dẫn cho các bạn cái tính năng này, Uyên lại phải update nó lên. Và khi mà Uyên update nó lên thì phiên bản mới nhất của Photoshop nó đang là CC 2019 rồi. Cho nên là nó update thẳng lên CC 2019 luôn. Do đó là nếu mà bạn nào đang coi video này, các bạn có thể check ở trong cái phiên bản Photoshop CC 2018 của mình. Nếu mà các bạn có cái phần Edit và có Content Aware Fill ở đây, thì có nghĩa là cái bản đó của các bạn đang là cái bản mới nhất của CC 2018. Bạn có thể hình dung ra là với phiên bản CC 2018 nó sẽ có, ví dụ nha, Uyên lấy ví dụ là trong tháng 7 đi, nó ra mắt phiên bản CC 2018 đó, mà đến cỡ khoảng tháng 8, tháng 9 nó lại update một cái bản nữa, thì có thể nó là version 19.0 rồi 19.1, 19.2 kiểu như thế. Thì những cái phiên bản mà update nhỏ nhỏ của CC 2018 đó nó cũng vẫn thuộc CC 2018, cho nên là nó không hiển thị ra. Còn cái bản của Uyên có thể là không phải là cái bản cuối cùng, cho nên là nó không có, nên bây giờ Uyên update lên thì các bạn thấy nó đang là CC 2019 ở đây. Do đó là nếu mà bạn nào xài mà không thấy có cái tính năng đấy thì bạn có thể update lên phiên bản mới nhất của CC 2018 hoặc là update thẳng lên CC 2019 luôn cũng được. Thì với cái tính năng mà mới update này, Uyên lấy ví dụ ha, mình cũng vẫn chọn hai người mà mình muốn xóa ở đây đi. Sau đó là các bạn vào trong Edit nè, chọn Content Aware Fill. Thì lúc này ha, Photoshop sẽ hiện ra cho chúng ta một cái bảng tùy chỉnh cụ thể hơn. Ở đây là cái hình gốc của chúng ta này, còn đây là cái hình mà nó sẽ tạo ra cho chúng ta sau khi mà chúng ta sử dụng cái Content Aware Fill này. Thì bạn sẽ thấy là cái phần Review After ha, nó có bị lỗi phạm vi ở đây. Thì bạn có thể sử dụng cái công cụ Brush ở bên trái này. Nó có một cái là Sampling Brush Tool. Thì với cái công cụ Sampling Brush Tool này nó sẽ giúp cho các bạn loại trừ ra những cái vùng nào mình không muốn lấy. Ở đây ví dụ ha, nó đang lặp lại cái chân của cái cô này vào phạm vi góc ở đây, thì lúc này các bạn có thể là tô vào phạm vi phần chân của cái cô này. Thì bạn sẽ thấy trong này nó không có lặp lại cái chân nữa. Lúc này thì nó lại bị một cái lỗi là cái phần phạm vi cái núi. Thì lúc này các bạn sẽ tô vào trong cái núi bên góc bên này. Nghĩa là chúng ta có thể lọc ra những cái phạm vi mà chúng ta không muốn lấy ở trong hình. Rồi cái góc ở đây nữa ha, nó cũng đang lặp lại nè.
Ở đây Uyên tô luôn vào cái phạm vi người bên này ha, để nó lọc ra nó không sử dụng cái phạm vi người này đắp vào cho hình của mình. Thì đó, nghĩa là khi mà Uyên đã loại trừ cái phạm vi hai người này ra rồi, nó không còn lặp lại hai người ở trong hình của chúng ta nữa, thì các bạn sẽ thấy là chúng ta có được một cái hình nó cũng ổn hơn hồi nãy. Nghĩa là thay vì nó lặp lại cái người này thì giờ nó không lặp lại nữa. Và lúc này thì cái phần output này bạn có thể chọn New Layer và bạn OK, thì chúng ta sẽ có được một cái layer mới đã được xóa cái người đi rồi. Tuy nhiên thì nó vẫn còn một vài cái lỗi nhỏ nhỏ ở chỗ này, thì cái lỗi này nó sẽ sửa lại dễ hơn là cái lỗi hồi nãy. Thì lúc này ha, nó có một cái lớp mới nè. Đó, các bạn có thể là sử dụng tiếp công cụ clone stem mình đắp lại những cái phạm vi lỗi ở đây. Đó, các bạn sẽ chỉnh sửa nó rất là nhanh ha. Phần bầu trời này thì bạn có thể sử dụng cái công cụ Healing Brush. Khi mà chúng ta sử dụng Healing Brush, các bạn tô vào thì nó sẽ giúp cho cái phần màu này nó hài hòa hơn, nó không có bị rõ trắng đen quá. Đó, các bạn sẽ cân chỉnh lại chút xíu thì chúng ta sẽ có được một cái kết quả nó đẹp hơn ha. Ví dụ thứ ba là chúng ta có cái tòa nhà như thế này và nó có một cái vệt bị lỗi. Thì với cái vệt này ha, các bạn cũng có thể là tạo vùng chọn cho nó. Bây giờ ví dụ như là bên chọn Container Graph Fill này. OK, thì các bạn sẽ thấy là nó copy những cái vùng xung quanh nó đắp lại đây và nó cũng hiển thị bị lỗi, nghĩa là nó không ra đúng cái vòng xoay của cái hình này. Thì nếu mà chúng ta bị cái lỗi này ha, bạn cũng vào trong Edit, chọn Container Graph Fill. Thì lúc này ở đây chúng ta sẽ có cái review này. Bạn zoom lên. Đây là kết quả cuối cùng nếu mà chúng ta sử dụng cái Container Graph này bình thường. Ở đây các bạn sẽ chọn cái chỗ rotation này ha, bạn sẽ chọn 2 là cái mức độ xoay nó cao hơn. Khi mà các bạn chọn 2 là bạn thấy cái phần của chúng ta nó đã xoay vòng theo đúng cái hình gốc của chúng ta rồi. Bạn có thể so sánh ha, nên nè. Đó, nó bị lỗi tùm lum như thế này. Rồi khi mà các bạn chọn 2, nó sẽ có một cái mức độ xoay vòng. Đó, bạn thấy là nó rất là hay ha. Còn nếu mà trường hợp như bạn cảm thấy là nó không được chính xác, có một vài cái chỗ mà nó không có khớp này, bạn có thể click chọn vào cái scale này. Đó, bạn thấy nó scale lại thì cái đường nối này nó sẽ nối lại liền hơn. Ở đây bên zoom lên cho các bạn dễ nhìn nha. Cái đường phần nối chỗ này, ở đây bên tắt cái scale đi nè. Đó, bạn thấy nó có một cái vệt bị lệch ngay cái đường này luôn. Còn khi mà chúng ta tích chọn vào cái scale này thì cái phần này nó sẽ được nối lại. Đó, nó đều lại ha, nhìn nó giống thật hơn. Rồi cái này nó cũng sẽ tạo ra một cái new layer. Bạn chọn new layer để nó không bị ảnh hưởng đến hình gốc của mình nha. Rồi OK. Thì lúc này bạn sẽ có một cái new layer mới với cái phần phạm vi mà chúng ta vừa mới tạo ra đó. Đó, nó sẽ bù lại hình của mình. Một ví dụ tiếp theo là ở đây Uyên có một cái hình con bướm, nhưng mà có thể là do một cái lỗi nào đó cho nên là chúng ta đã bị mất một phần cái cánh của cái con bướm này. Thì bây giờ các bạn có thể là dùng Container Graph Fill để các bạn fill lại phạm vi mà bị mất của cái cánh ở đây. Thì để làm được việc đó ha, các bạn cũng sẽ tạo cho nó một cái vùng chọn. Các bạn tạo một cái vùng chọn xung quanh cái cánh bị mất này. Rồi với cái vùng chọn này ha, các bạn cũng vào trong Edit nè, Container Graph Fill. Với cái Container Graph Fill này ha, nếu mà mặc định các bạn chọn thì nó sẽ không fill lại được, nó sẽ bị lỗi như thế này. Thì ở đây ha, cái rotation này chúng ta cũng chọn 2. Rồi cái phần mirror này, các bạn click chọn vào nó. Khi mà các bạn click chọn vào cái phần mirror này thì bạn sẽ thấy là nó copy một cái phần ở cái cánh bên trái này, nó đắp qua cái phần bên phải này cho chúng ta. Bạn thấy không? Nó có một cái phần đắp qua như thế này ha. Ở đây chúng ta chỉ còn một cái lỗi nhỏ xíu ở chỗ khúc dưới này nữa thôi. Thì ở đây các bạn cứ OK đi. Mình cứ OK tạo ra một cái new layer mới đi ha. Rồi tiếp theo nữa, bạn sẽ tạo tiếp cho nó một cái vùng chọn nhỏ ở cái phần phạm vi bị thiếu này. Rồi với cái vùng chọn này ha, các bạn cũng lặp lại cái bước hồi nãy, Container Graph Fill. Rotation, chọn 2 nè. Mirror.
Nãy Uyên chọn lộn layer ha. Bạn chọn tiếp cái layer mới này. Edit Content Aware Fill. Rồi, trong cái layer mới chúng ta vừa mới tạo ra đó, tạo tiếp một cái vùng chọn thì bạn sẽ thấy là nó có fill lại cái phạm vi đó cho chúng ta. Ở đây mirror các bạn click chọn vào này. Đó, bạn thấy nó sẽ có lặp lại cái phần phạm vi đó. Rồi, chúng ta ok. Thì ở đây nó có thêm một cái layer mới như thế này nữa. Thì với cái layer này bạn có thể tiếp tục dùng clone stem, mình copy thêm một chút xíu ở những cái xung quanh này mình đắp qua. Đó. Đến đây thì các bạn đã có thể đắp lại được cái cánh của cái con bướm này đối xứng với lại cái hình bên trái của chúng ta rồi. Thì cái tính năng Content Aware Fill này là những cái tính năng mới update của Photoshop CC 2018 giúp cho ta có thể hiệu chỉnh những cái của Content Aware Fill được tốt hơn thay vì nó auto tự động như là những phiên bản cũ. Bạn có thể tìm một vài cái hình khác và mình tự thực hành cái lệnh Content Aware Fill này kết hợp với lại Clone Stem và Healing Brush để mình xóa những cái phạm vi không mong muốn ở trên hình ra, hoặc là bạn có thể bù đắp lại những cái phạm vi nào ở trên hình mà mình bị mất. Bạn thực hành nhiều cho nó quen những cái tính năng này để mình ứng dụng cho nó dễ nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nếu đã xem nhau như cả cuộc đời, yêu bình yên thôi, yêu mãi không rời, hãy ở bên nhau sánh bước chung đôi cùng đi đến nơi gọi là hạnh phúc.